các bác thợ dùng một cái mỏ hàn nung rất là to. Hay, Đó là cái mỏ hàn này nó mới đủ nhiệt độ. Mỏ hàn này nó phải có một cái bộ phận để mà điều chỉnh nhiệt độ hợp lý thì hàn nó mới ok được. Đây, mài qua nó đi có độ nhám, sau đó thì bôi axit chlorhydric, cho thêm một ít cái kẽm, loại kẽm vì nó chảy ra anh dí mỏ tạo thành cái dung dịch này. Này ấy đi để anh đẩy quá nó lồ đấy. Đó. Chân chân anh đứng hết một loạt để ở đây. Trước khi hàn thì nên mài nó đi một tí, nó có độ bám, chấn vào axit hàn luôn. Ok, đấy, mới hàn nó óng này được. Đều trong Chết luôn. anh đừng cho đèn led quay nó chuẩn. Đèn nó sáng. Thấy